Hello các bạn nha. Xin chào mọi người nha. Nay anh em mình không làm gì trơn á. Anh em mình chạy qua nhà Danh mua mới cái kèo, hai ba anh em mình mới mua ớt nha. Nay có mới điện Vinh xuống nè, nó đang xách túm cái kèo kìa. Mình mua á. Đéo tin. Anh mua. Anh nghĩ sao anh mua? Anh nghĩ anh có tiền để mua? Tại anh có đủ tiền để anh mua cái kèo. Anh nghĩ nha, anh nghĩ anh kia dễ em không có tiền. Anh suy nghĩ đúng rồi đó. Đúng rồi đó. Anh em mình qua nhà Danh nha. Rồi anh em mình bắt tay làm vào bắt tay vào công việc nha. Cái kèo Mọi người đón xem nha. Rồi bắt đầu công đoạn anh em mình rửa cái kèo nha. Chung cá nướng mình cũng rửa hơi hơi thôi, mình nướng không sao đâu. Sống luôn. Cái này hồi nướng ớt ha. Lấy xiêm tăm cái mình ghim đó, mình ốp muối ớt nha. Nãy em mới dạ anh đó. Chứ có dạ. Với anh không có biết dạ. Anh có dạ em đúng không? Anh dạ mà. Rồi em lặt rau găm đi, mình có rau găm với dưa leo nãy anh mua. Ok, giờ lấy cái này ra cái. Vô giờ anh mới kêu mình nó đang đâm muối ớt nha. Hello mấy bạn nha. Tôi đang ngâm chén với ớt để ướp cá kèo. Ớt nhiều cho cay nha. Ok anh ơi. Chịu cay nè. Lặt rau. Thôi để anh vô lặt với em, anh biết em nhìn cho là biết kêu anh lặt rồi. Rồi mình cấp máy mình lặt với nó nha các bạn. Mọi người thấy cameraman sướng không? Rồi Danh đâm chén ớt nè, nhìn thèm luôn, thèm đồ chua luôn á. Quá trời ớt. Em ăn cay dữ lắm hả Danh? Em hả? Em chỉ cực gì ăn mì cay mà cấp độ 7 mới được không mà. Quá rồi. Nè, ăn cá kèo mình ăn cá kèo nói chung là khe lưỡi nè. Mình ăn cay dở nữa. Không xong rồi. Không xong rồi Vinh ơi. Chén ớt 30 trái ớt. Tâm gì dữ vậy? Cái đó là người ta nói nhà mình có điều kiện, bạn hiểu không? Ếch giờ là thuộc 120 kg rồi. Lộn da lưỡi gì nữa. Tiếp theo là công đoạn xiên cá kèo. Còn bơi luôn nè. Rồi. Nó cắn nè. Sáng giờ anh điện em hoài mà em bắt máy Vinh. Em bằng công việc Điện làm clip mà lâu quá. quá bận. Em thông cảm cho em chứ. Thông cảm nhưng thông cảm. Em muốn khoe cho mọi người biết là em vừa quen được một Cô gì? cô người yêu. Wow. Ngon rồi. Hơi bị dễ thương nghe. Còn anh thì quen người yêu, không có người yêu để quen, không dám quen. Tại có Anh vợ. có vợ rồi. Ai thì nhớ coi thì nhớ rồi nhọt thì bình luận dưới nha. Chứ người yêu của Vinh đó. Trời thấy xấu xấu vậy chứ được cái miệng dễ thương. Thôi. Thiệt chứ. Danh đâu rồi? Anh kêu nó ra phụ em ghim Để thôi. em kêu Danh nha. Chứ em bắt mãn gì anh với giận lắm rồi đó. Rồi công đoạn của con Danh ốp nha. Cái muỗng. Kèo mình nãy mình xiên cũng rồi nha các bạn. Chuẩn bị cái cá cay. Cái gì mà còn hung linh vậy? Đây cá kèo. Rồi. Dư hay vậy? Hổ sao tới đâu? Ủa cái này để nè. Để nữa không? Nữa. Chưa đủ cay hả? Chưa. Tìm phụ cho tới đó nha, Danh nói chưa đủ cay. Chưa lụm. Hết luôn không? Hết chứ. Chết rồi, con muốn tay.
Bấu á. Móng tay. Cắn. Wow. Có bỏ không ta? Thêm miếng đường chưa? Khỏi, ướp này đâu cần thêm nữa. Mặn nữa chứ. Trời, mặn khỏi chấm anh. Anh chưa nghe câu mặn khỏi chấm à? Quá ngon bạn. Mình cho màu mè thêm qua lá hẹ vô nữa. Ớt bột nữa. Trời ơi. Đó. Rồi. Em Vinh ăn rồi đó. Cái này chủ yếu là không cho cameraman ăn mà. Quá đã các bạn ơi. Anh em mình đợi than, đốt than đó nha. Anh em mình lấy mấy khúc củi mình làm than nha. Cây nhà lá vườn mình không Cái cần mua vườn than. mình không cần mua than. Củi nhóc. Đây. Kiếm gì? Không. Cho công đoạn nướng của Vinh ra tay nha. Không, mình không có làm ăn gì được. Wow, ngon quá. Thấy thèm dữ lắm nữa Vinh. Khói cay mắm chết đi nè thèm. Thèm không? Hết dãy. Thèm không? Không không. Trời ơi. Thèm không? Nướng mà luôn. Tại anh. Ê, có quận cách đáy không? Từ từ.
Rồi hello các bạn nha. Chào mọi người. Thay đổi người mới rồi. Danh nó bị lý do kỹ thuật rồi sưng cái mỏ chu dù các bạn nha. Kêu Phụng lại nè. Đã qua trăm ma rồi. Rồi mấy em dùng đi. Trời ơi, đợi con này không đó. Ôi nè đâu đưa cái kẹo của mình nha các bạn. Mời mọi người nha. Ăn trước đi, cho mày ăn trước á. Sao thấy sao? Cài hết hàng phải không? Cay quá. Nãy Danh bỏ 10 mấy trái ớt. Rồi thêm hũ sa tế. Rồi thêm mấy muỗng ớt bột nữa. Trời cay. Ngon, cái gì cá nó béo không? Vừa chín luôn á. Ngon. Ngon mà cay quá. Béo nữa. Mà anh chưa ăn mà anh biết béo luôn ta. Ngộ ta, cái anh ăn dụng rồi. Rồi tới Vinh review đi em. Trời ơi, đợi câu này nữa đó. Anh phải mời hả? Mày cần gì phải mời em vậy? Thì ăn từ hành. Em không ăn mà em thiệt. Mời mọi người trước nha. Cái kèo mình nướng nè. Hơi bị ngon luôn á. Mời mọi người nha. Chào em. Cay, có cay đó. Mà thịt con cá còn ngọt. Ngọt lắm. Đó giờ không ăn cay luôn trời. Miếng cá sao ta? Cá kèo thì tươi mà thịt thì ngon. Tươi gói luôn á. Nãy bắt là chụp vuột luôn á. Thịt ngọt thiệt. Nướng nữa, nó giữ nước đây nè. Nhiều người chắc không biết ăn cái bụng cá kèo đâu ha. Ăn à. À, Tao hết trơn luôn. Nhiều người không biết ăn á. Phụng làm hết trơn đó mọi người. Mọi người nghe. Làm láng. Nó mặn thì để dưa leo vô nó hết mặn luôn á. Nhiều người nói bụng cá kèo ăn Vừa ăn. nó đắng, béo lắm. Ăn gì lâu quá, nhai xương luôn như rồi. Cái hàng mà nướng không được ăn chứ tức lắm mới chạy. Tao nướng dai, Còn kia nữa. kia bị sưng mỏ. Cái miệng của Danh nó hư lắm. Biết sao tự nhiên Vừa chín là bị tôi môi quá trời sưng luôn. đâm ớt xong cái ướp cá nướng, mình nướng xong cái là nó Đâu để mình chụp hình mình cho các bạn xem nha. Trời ơi, mới đi chụp hình Danh có cái mà 2-3 con rồi các bạn ơi. mới 2 con. Này mới cái 4 con à. Đúng 4 con nhiều luôn. 4 cây đó mọi người. Đó giờ ghét cái kèo lắm á. Ăn cảm nhận thôi đừng. Mà ăn cái này rồi sao? Thấy nướng sao? Ai nướng? Sao? Mà có điều cay quá. Ai nướng? Cay nó mới ngon nha. Ai nướng, anh nói lại ai nướng? Anh này có anh có nướng á. Nướng cái nào? Thôi vậy anh không có. Hồi cho anh ăn được rồi. Ăn hết luôn, không cho cameraman ăn luôn. Bảy. Còn 2 con anh cúp máy. Còn 2 con cái mình cầm con mình chạy. Có dự nặng. Nghỉ chơi bố anh không ngủ nữa nha. Ăn con nào nhỏ nhỏ thôi. Cắn với không? Cá kèo với dưa leo hợp lại nó sao Vinh? Cắn cái kèo. Bỏ vô miệng với leo. Nó hòa quyện. Ê nãy giờ hồi còn cái món ở dưới là rau găm nữa, không ai lấy rau găm ăn cho ta. Găm Trang trí thôi hả? Nó muốn ăn được mà. Nồng á, thơm. Ăn cũng hợp ấy chứ. Cái kèo găm, đúng rồi, cái kèo kho găm nữa. Đúng rồi. Hợp á. Cái đó là khỏi nói luôn á, cái kèo kho găm á. Mà đó để ăn cơm. Này để ăn chơi. Này để ăn chơi. Ăn review cho các bạn xem. Mạnh quá mọi người. Mình kêu nó qua đây review mà nó mạnh nha, ăn mạnh quá. Nó
Nó ngại nói chuyện thì chứ nó không ngại ăn phải rồi. Thiệt tình. Con thứ ba nha, con thứ mấy rồi? Thứ 6 Còn rồi. thứ 6 à. Mới 4 nói chuyện hay rồi là còn thứ 6 rồi hả? À. Nhân thì cộng mau vậy. Đã không? Mọi người thấy đã không? Mà mọi người nha, người ăn chung với mình nha. Cắn nha. Sao Phụng em nói Phụng cho bớt ăn này Phụng. Thôi em ăn con này em không ăn nữa. Em Có nhường thêm lại trái cho ớt thằng nữa. Vinh. Em cay quá cái em làm cho không cay vậy. Không, đụng dưa mà mặn cái là để miếng dưa leo lại là nó. Thôi em ăn con này em không ăn nữa. Em Có nhường thêm lại trái cho ớt thằng nữa. Vinh. Nó Dưa lạc à. lại. Không ăn chấm gì hết. Ngọt thiệt. Ăn là lẹ luôn. Gì đâu. Ăn hết này. Bây giờ kêu em ăn hết đi, khỏi chịu danh á. Ừ. Biết rồi, ai cũng tốt với anh. Tốt mà. Tốt đó giờ mà. Clip nào cũng vậy hết. Cho leo. Nó leo như nó mặn rồi. Ai xiên mà đẹp dữ trời. Thú nào xiên anh quên. Cái gì? Anh nói gì nói lại coi. Nói nào xiên quên. Vinh xiên. Ừ. Mà mọi người nha. Nãy nó lộn thú rồi mà, tính nói con chó. Mà thôi nói lịch sự xíu nói thú. Thôi ăn đi review. Ngon. Mà mọi người nha. Thay mặt mà anh em đồng bào trong nhóm mà mọi người. Rồi làm con đi Phong ơi, rồi anh em mình kết thúc clip đi. Để nó ăn hoài hết. Ừ. Để mình vô mình ăn chứ thôi nó ăn hết của mình vậy. Còn anh em nhóc vậy. Thôi mình thèm quá các bạn ơi, thôi mình kết thúc clip tại đây nha, bye bye, hẹn gặp lại các bạn.